Phật cần tiên ở trên mây trời thiên hoàng, ngự lòng ban ở trong nhiều trì cung trời. Nào ngờ đâu xây chân một lần gian phàm, đò ngay con kiếp căng nơi phàm gian. Tiên nương ơi, thổn thức lễ sầu con rơi, nhìn cuộc đời dương gian, cảnh trần xanh sâu sẽ chua ngàn con đau xót tâm vàng. Cầu tiên bà thương tâm chứng tri, cho hồng trần giới bớt sầu bi. Một lòng thành con đây múa ca, tiên thiết tha khẩn tâu cầu xin. Nhớ cung đàn ngày nào múa ca, ở trên mây thắm tươi ngàn hoa. Về cuộc đời đầy bao khó khăn, xui khiến ngu uẩn không rào ngăn. Đêm hôm nay con thấy cuộc đời mưa bay, khổ đường chốn nhân sanh, cần mẹ cha ôm yêu thân già thương, bụi chuối sao hè. Khi mưa buồn gió bất lọt qua khe, gió giật làm thân chuối tả tơi. Thân phận của con vốn nghèo hèn gia nam tay trai, số phận đọa đày từ tỏ bé đến ngày nay. Cha con thì nay ốm mai đau, không biết phải làm sao, tương lai sẽ thế nào. Không ai hầu hạ sớm khuya, cầu tiên nương thương xót ca. Mà thương chốn hồng trần, đang còn lắm khổ đau. Thân con chốn nhân sanh còn nặng bề khốn khó, làm sao báo hiếu được sống. Thân nhìn người thân đang chìm trong biển khổ, thương cha mẹ già hầm hiu sớm tối. Cảnh khổ chất chồng nơi miền dương thế đau thương, rồi cuộc sống mãi sao, biết phải thế nào. Trong lòng con còn nhiều rối rắm mà, thương cho thân cổ lặng lội mấy mười năm qua, uổng phí một công trình. Thương thân cúc côi nay phải một mình, giữa nắng hạ
xa, trên đường đời bao chen lấn, cạnh con người vướng phải sự buồn đau. Con xúc cảm nghẹn ngào, lòng nặng trĩu thương đau. Con cầu mẫu mẹ từ bi, theo chân ngài Đức Phật chứng tri, tu bát chánh đạo hạnh lành, trọn sáu chữ hồng danh, nói gương tiền nhân, hoàn thành bao phước thiện, sanh nhân thế trong đời, tạo phước cho muôn dân. Con chốn dương sanh còn nặng nề xác thịt, làm sao hiếu đạo song thân, nhìn trần gian còn trong biển khổ, thương nhân phàm hẩm hiu sớm tối, đạo màu bạc chân bao la, gắng tu Phật quê để về Tây Phương, tròn cấu con nguyện lại Phật gặp người hữu duyên, tiên mẫu ơi con mỏi gót chồm chân trong cảnh đời khổ ai, cảnh mưa gió mây bay có người tan tác, cảnh khổ gì đồng ngân bát gạo trong đời, biết phải làm sao cho con hé môi cười để báo ơn sanh dưỡng đáp đền cho cha mẹ, để không phụ nghĩa sanh thành của tuổi thơ ngây, để khi lớn lên rồi ôm giấc mộng mê say, mong đền đáp ân sâu của bao người sanh dưỡng. Nguyện đem tiếng hát lời ca khiến lòng dân sanh thức tỉnh, mà hồi đáo cơn mê theo chân Đức Phật Di Đà. Đạo màu bạc chân bao la, gắng tu Phật quê để về Tây Phương, tròn cấu duyên kiếp trần gian, con nguyện lại Phật gặp người hữu duyên. Tiên nương ơi, thổn thức lễ sầu con rơi,
Nhìn cuộc đời dương gian, cảnh trần sinh sâu xé chua ngàn con đau xót tâm vàng. Cầu tiên bà thương tâm chứng chi, cho hồng trần giới bớt sầu bi. Một lòng thành con đây múa ca, tiên thiết tha khẩn tâu cầu xin. Nhớ cung đàn ngày nào múa ca, ở trên mây thắm tươi ngàn hoa. Về cuộc đời đầy bao khó khăn, xui khiến ngu uẩn không rào ngăn. Phần căn tiên ở trên mây trời thiên hoàng, ngự lòng ban ở trong nhiều trì cung trời. Nào ngờ đâu xây chân một lần gian phàm,